Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 158, sau khi phá tan bảo khí, Thạch Hạo đã liền lấy mạng 6 tiên đệ của Lục Quan Vương rồi lập tức phóng người lên đỉnh của đàn cổ Chí Tôn. Thời gian trôi qua, chỉ trong chốc lát, thân hình Thạch Hạo đã hạ xuống. Thế nhưng bất chợt, ngay khi anh ấy đặt chân, một cỗ kình lực đã liền phóng xuống. Bởi thế, Thạch Hạo muốn tiến về phía trước cũng vô cùng khó khăn. Mỗi bước đi, uy áp không ngừng đè ép làm anh ấy có chút khó chịu. Tuy vậy, cắn răng chịu đựng, sau một hồi, Thạch Hạo cũng đã đến được vị trí trung tâm. Nhất thời, khi anh ấy đi tới, từ dưới mặt đất, một tấm bia đá liền trồi lên. Không lâu sau, tấm bia đá đó đã đứng sừng sững giữa trời, tỏa ra hào quang sáng chói. Nhìn nó, mọi người phía dưới không khỏi kinh ngạc. Còn Thạch Hạo, anh ấy suy nghĩ một hồi, sau đó bàn tay khẽ động, ánh vàng trên tay lóe sáng, một đạo ánh sáng liền phóng ra, đánh thẳng vào bia đá. Nhất thời, khi Thạch Hạo đánh vào, một luồng ánh sáng phóng thẳng trời cao, một chữ tội khổng lồ hiên ngang bao phủ khắp đất trời. Chứng kiến chữ tội vừa xuất hiện, không ít người phải thốt lên vì kinh ngạc, họ cũng không tin được đời sau tội huyết lại mạnh mẽ như vậy. Còn Thạch Hạo nhìn xuống dưới, thanh âm vang lên nói, chữ tội này chính là vinh quang, đây là công lao và cũng chính là huy hoàng của tổ tiên chúng ta. Dứt lời, Thạch Hạo liền xoay người lại. Đồng thời, giữa đàn cổ, bia đá kia dần chìm xuống, từ trên cao, một luồng ánh sáng vàng tỏa ra. Ở giữa trung tâm của đàn cổ, nơi luồng ánh sáng vàng lóe lên, một cái bát vàng tỏa ra hào quang sáng chói, đựng Chí Tôn dịch ở bên trong hiện ra. Thế nhưng vào lúc đó, uy áp cũng đồng thời tỏa ra trực tiếp ép xuống đầu Thạch Hạo. Đối diện với nó, anh ấy nắm chặt tay, thân hình cứ thế tiến lên. Tuy nhiên, uy áp ngày càng khủng bố, khiến bước đi của Thạch Hạo ngày càng trở nên nặng nề, áp lực tỏa ra là vô cùng kinh khủng. Mặc dù vậy, uy áp này vẫn chưa đủ cản bước Thạch Hạo. Không lâu sau, anh ấy rốt cuộc cũng tới được trung tâm, nơi chiếc bát đựng Chí Tôn dịch ở đó. Nhìn nó một hồi, Thạch Hạo không suy nghĩ nhiều, rất nhanh đã liền đưa tay chạm vào cái chén kia. Thế nhưng ngay lập tức, một trận rung động liền diễn ra. Cảm nhận năng lượng mạnh mẽ, Thạch Hạo không chậm trễ liền cầm lấy chiếc bát kia và cho Chí Tôn dịch vào miệng của mình rồi hấp thu nó. Nhất thời, khi Chí Tôn dịch đi vào cơ thể, bên trong Thạch Hạo như sôi trào, trong não hải một loạt ký tự óng ánh xuất hiện trong hư không. Thạch Hạo chấn kinh, thứ này ẩn chứa đạo của các thần, là dịch thần thánh để luyện nguyên thai dưỡng thần, thứ này là cực kỳ ghê gớm. Ngẫm nghĩ một hồi, Thạch Hạo nhanh chóng thanh tỉnh lại, sau đó anh ấy liền nhảy lên rời khỏi cổ đàn Chí Tôn. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, bầu trời đột nhiên mây đen kéo tới, nhất thời, diệt hồn châm, trấn hồn tháp, tăng hồn chuông lại đột nhiên từ từ hiện ra. Ở phía dưới, nhìn những thứ này xuất hiện mang theo lô địa không ngừng đánh xuống, ánh mắt Thạch Hạo trở nên nghiêm trọng. Bên cạnh, mọi người cũng hiểu ba kiện pháp khí kia vô cùng kinh khủng, nó có thể trực tiếp lấy mạng một người bên trong linh giới. Còn ba kiện pháp khí kia, sau khi hiện ra, mang theo khí thế kinh người, nó liền hóa nhỏ rồi tạo thành vô số hư ảnh, lao xuống đánh về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, phù văn trên người Thạch Hạo sáng lên, nhất thời, xem vàng đại đạo đã liền bao phủ lấy cơ thể anh ấy. Đưa tay ra, Thạch Hạo liền dùng xem vàng đánh tan trấn hồn tháp, sau đó lại phá nát tăng hồn chuông, cuối cùng phá đi diệt hồn châm khiến nó vỡ nát. Cứ thế, dùng ra sức mạnh khủng bố, Thạch Hạo liền phá tan tất cả, pháp khí cứ thế tan biến trong hư không, nơi đây trở lại vẻ vốn có của nó. Sau đó quay đầu lại, Thạch Hạo liền chụp lấy vài tên đang muốn bỏ chạy, một lời chẳng nói cứ thế tìm lục soát ký ức của bọn họ. Nhất thời, Thạch Hạo liền phát hiện ra những pháp khí vừa rồi đến từ đám giáo chủ của Yêu Long Đạo Môn và Hỏa Vân tộc. Bởi vậy, Thạch Hạo tức giận vô cùng, ngay lập tức anh ấy lại tiếp tục hành trình lấy mạng đám người của hai giáo này. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, bị diệt hồn châm đánh trúng, đã có rất nhiều người của Yêu Long Đạo Môn và Hỏa Vân tộc phải bỏ mạng, ngay cả đám chân thần muốn nhúng tay, bọn họ cũng bị Thạch Hạo đập tan. Cứ thế một màn sát phạt đẫm máu diễn ra ở trong linh giới. Ở bên ngoài, không ít người kinh ngạc, bọn họ nghĩ dùng diệt hồn châm lấy mạng kẻ khác, tên ma vương kia cũng thật kinh khủng. Thế nhưng không lâu sau, một tiếng chuông vang lên, toàn bộ đạo tràng trở nên mơ hồ, Thạch Hạo liền được chuyển tới một nơi khác. Tích tắc trôi qua, Thạch Hạo thân hình đã xuất hiện ở trên một đồng cỏ lớn, xung quanh anh ấy là rất nhiều người mạnh mẽ. Thế nhưng đang đứng, bất chợt, nơi đây lại xuất hiện một đóa hoa, nhìn thấy đóa hoa này, Thạch Hạo cũng không hiểu gì. Đúng vào lúc đó, phía sau, một tên thanh niên tuấn tú đã đi lên, sau đó nói cho anh ấy biết về búp hoa tiên đạo. Nghe vậy, Thạch Hạo nhíu mày, thế nhưng trong lúc anh ấy đang suy nghĩ, từ xa, hư ảnh một con rồng đem theo khí tức kinh người đã lao đến. Sau đó, vỗ nhẹ hai cánh, con rồng kia đánh mạnh vào màn chắn bên ngoài. Thế nhưng ngay sau đó, nó đã bị đánh bật ra, trên miệng rỉ máu liền bỏ chạy. Còn Thạch Hạo, sau tình huống đó, anh ấy cũng nhanh chóng rời đi. Đến đây thì hết tập 158 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!